Dặn mẹ Thụy Anh. Mẹ ơi, con dặn. Mẹ để ý này, chiếc bút cầm tay đừng bôi ra áo. Mẹ ơi, con dặn. Mẹ tô nhẹ nhàng, tô dọc, tô ngang trong hình thôi nhé. Ơ kìa, kìa mẹ, mẹ tô ra ngoài, như thế là sai. Mẹ cần cố gắng. Ngoài sân hạt nắng rơi đầy từ lâu, dạy mẹ tô màu, bé làm cô giáo.